Nicoa Việt Nam xin chào quý vị và các bạn. Trong video hôm nay, Nicoa Việt Nam xin giới thiệu với quý vị và các bạn một sản phẩm cao cấp đến từ Nhật Bản. Đó chính là máy cắt sắt NK BGS 2500. Và như trên màn hình quý vị và các bạn có thể quan sát, đây là toàn bộ thân máy. Và đi kèm với đó là sách hướng dẫn, một chiếc cờ lê để chúng ta tiện dùng trong quá trình thao tác, 2 chổi than chúng ta được nhà sản xuất tặng kèm. Và sau đây tôi xin giới thiệu chi tiết và những tính năng đặc biệt của máy cắt sắt NK BGS 2500. Đầu tiên, quý vị và các bạn có thể quan sát thấy máy có 4 chân, bao gồm 3 chân làm bằng cao su, có tác dụng giảm rung giật trong quá trình máy hoạt động. Chân thứ tư làm bằng sắt, có nhiệm vụ tiếp âm tiếp nhận, đảm bảo an toàn. Và nếu quý vị và các bạn không di chuyển máy hoặc ít di chuyển máy, chúng ta có thể hàn cái vị trí chân này vào một cái điểm cố định. Bệ của máy được thiết kế bằng sắt nguyên khối có trọng lượng lớn, giúp cho trọng tâm của máy nằm thấp, máy ổn định, chắc chắn. Máy được cung cấp nguồn điện bởi sợi dây có đường kính khá lớn. Vật liệu cách nhiệt chất lượng cao, bền, chịu được va đập. Như quý vị và các bạn thấy là khi mà tôi cặp dây thì dây nó cong chứ không bị gãy vào. Quý vị và các bạn có thể thấy đây là 2 thanh nẹp để chúng ta cố định và cắt, được làm bằng sắt, có bề dày khá là dày, chắc chắn. Quý vị và các bạn muốn thay đổi cái góc cắt thì chúng ta sử dụng cờ lê, sau đó chúng ta vặn 2 con ốc ở đây, chúng ta di chuyển đến góc cắt mà chúng ta mong muốn, rồi siết chặt 2 con ốc này lại. Sau đó chúng ta di chuyển thanh trượt dọc này bằng cách tì tay vào đây và chúng ta vặn chặt vào để cố định và cắt. Và máy hoạt động với động cơ có công suất là 2.500W, số vòng quay là 3.800 vòng. Với số vòng quay lớn là 3.800 vòng trên 1 phút. Nó sẽ giúp cho đĩa quay sinh ra một mô men quay lớn cộng với công suất của động cơ lớn, khiến cho lực cắt rất là mạnh. Máy được sử dụng, máy cắt sắt NK BGS sử dụng đĩa cắt có đường kính là 355mm. Và quý vị và các bạn muốn thay đĩa thì chúng ta thực hiện bằng cách chúng ta giữ chốt, sau đó chúng ta quay cái đĩa này đến một vị trí và cái chốt này nó đi vào, khiến cho đĩa quay không quay nữa. Sử dụng cờ lê hoặc là những chiếc bê, chúng ta vặn ốc vào đây, tháo cái ốc này ra và chúng ta thay đĩa một cách rất là dễ dàng. Và quý vị và các bạn có thể để ý thấy sản phẩm máy cắt sắt NK BGS 2500 được thiết kế thêm 2 cái vành này, 2 vành sắt này có nhiệm vụ giữ cho đĩa cắt được chắc chắn và không bị rung lắc trong quá trình sử dụng. Cái điều này rất là quan trọng để đảm bảo cho quá trình chúng ta cắt vật nó được an toàn, đĩa không bị văng ra, không bị rung lắc, gây nguy hiểm cho người sử dụng và hỏng máy. Tiếp đến là tay cầm của sản phẩm. Tay cầm của máy cắt sắt NK BGS 2500 được làm bằng nhựa, có độ nhám cao, giúp chúng ta cầm nắm rất là dễ dàng. Với cái thiết kế hình chữ D, ở phía bên dưới là công tắc điện và phía bên trên này là nút bấm ở chế độ dành tay. Và trong quá trình sử dụng, nếu quý vị và các bạn muốn thay chổi than thì chúng ta thực hiện một cách như sau. Chúng ta dùng tô vít, chúng ta tháo cái nắp này ra và chúng ta thay thế chổi than mà nhà cung cấp tặng kèm chúng ta. Quý vị và các bạn có thể để ý thấy là ở phía dưới này có một chiếc chốt, đó chính là con ốc cữ. Nó có nhiệm vụ thứ nhất
để điều chỉnh độ sâu mà lưỡi cắt chúng ta trong quá trình chúng ta đẩy xuống, tránh trường hợp là lưỡi cắt nó đi quá sâu, nó va đập vào sàn gây hiện tượng là vỡ lưỡi cưa, gây nguy hiểm cho người sử dụng và hỏng máy. Cái thứ hai nữa là trong quá trình chúng ta sử dụng, lưỡi cưa này nó mòn và chúng ta có thể điều chỉnh được cái độ sâu, chúng ta hạ thấp lưỡi cưa xuống. Một chi tiết mà màu vàng này đó chính là cái vành chắn mà quý vị và các bạn rất là dễ dàng để thấy. Cái vành này nó có tác dụng là chắn mạt sắt, chắn mạt bụi, không bay vào mắt, không bay vào người trong quá trình chúng ta sử dụng. Quý vị và các bạn có thể để ý là thấy là khi tôi nhấn lưỡi cưa xuống, nhấn tới đâu thì cái vành này nó sẽ che chắn toàn bộ, không cho mạt sắt nó bay ra phía bên ngoài, nó chỉ nằm ở trong này. Kết hợp với miếng sắt ở đây, chúng ta có thể điều chỉnh được cái hướng mạt sắt hoặc là mạt bụi nó bay điêu theo cái hướng mà mình mong muốn, nên là rất là an toàn. Và khi quý vị và các bạn muốn mang máy cắt sắt LKVGS đến một vị trí mới, di chuyển nó, thì chúng ta sử dụng bằng cách là chúng ta gập máy xuống, sau đó sử dụng chốt, ấn chốt vào, chúng ta sẽ giữ được máy rất là gọn gàng trong quá trình chúng ta di chuyển. Trên đây tôi vừa giới thiệu cho quý vị và các bạn chi tiết cũng như những tính năng nổi bật của sản phẩm máy cắt sắt LKVGS 2500, và sau đây chúng tôi sẽ di chuyển máy đến một vị trí thuận lợi và test thử cho quý vị và các bạn xem. Vâng. Dạ, đơn quan trọng. 因为一期是Tân chủ đây. Trên đây quý vị và các bạn vừa theo dõi chi tiết sản phẩm máy cắt sắt LKVGS 2500. Để biết thêm thông tin chi tiết và liên hệ đặt hàng, quý vị và các bạn có thể liên hệ số điện thoại 024 6672 0000 hoặc website nikawa.vn. Để theo dõi những sản phẩm tiếp theo của chúng tôi, hãy nhấn subscribe kênh Nikawa Việt Nam. Xin cảm ơn quý vị và các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.